Trong lớp học này, bạn sẽ học về công nghệ tiên tiến nhất và thực hành triển khai các thuật toán Machine Learning tự mình. Bạn sẽ học về các thuật toán Machine Learning quan trọng nhất. Một số trong đó chính là những gì đang được sử dụng tại các công ty AI hoặc công nghệ lớn ngày nay. Và bạn sẽ có cái nhìn về trạng thái tiên tiến nhất của AI. Tuy nhiên, ngoài việc học các thuật toán, trong lớp học này, bạn cũng sẽ học tất cả các mẹo và thủ thuật thực tiễn quan trọng để làm cho chúng hoạt động tốt. Và bạn sẽ tự triển khai chúng để xem chúng hoạt động như thế nào. Vậy tại sao Machine Learning lại được sử dụng rộng rãi như vậy ngày nay? Machine Learning đã phát triển như một nhánh con của AI hay trí tuệ nhân tạo. Chúng tôi muốn xây dựng các máy thông minh và hóa ra rằng có một vài điều cơ bản mà chúng ta có thể lập trình cho một máy để làm, chẳng hạn như cách tìm đường ngắn nhất từ A đến B như trong GPS của bạn. Nhưng phần lớn, chúng ta không biết làm thế nào để viết một chương trình cụ thể để làm nhiều điều thú vị hơn, chẳng hạn như thực hiện tìm kiếm web, nhận diện giọng nói con người, chẩn đoán bệnh từ X-quang, hoặc xây dựng một chiếc xe tự lái. Cách duy nhất chúng ta biết để làm những điều này là để cho máy học tự làm chúng. Đối với tôi, khi tôi sáng lập và dẫn dắt nhóm Google Brain, tôi đã làm việc với các vấn đề như nhận diện giọng nói, Computer Vision cho Google Maps, hình ảnh Street View và quảng cáo. Khi dẫn dắt AI by Two, tôi đã làm việc với mọi thứ từ AI cho thực tế tăng cường đến chống gian lận thanh toán, đến dẫn dắt một nhóm xe tự lái. Gần đây nhất tại Landing AI được tài trợ tại Đại học Stanford, tôi đã làm việc trên các ứng dụng AI trong sản xuất, nông nghiệp quy mô lớn, chăm sóc sức khỏe, thương mại điện tử và các vấn đề khác. Ngày nay, có hàng trăm nghìn, có lẽ hàng triệu người đang làm việc trên các ứng dụng Machine Learning và có thể kể cho bạn những câu chuyện tương tự về công việc của họ với Machine Learning. Khi bạn đã học những kỹ năng này, tôi hy vọng rằng bạn cũng sẽ thấy thú vị khi thử sức với các ứng dụng khác nhau và có thể cả các ngành công nghiệp khác nhau. Thực tế, tôi thấy khó nghĩ đến bất kỳ ngành nào mà Machine Learning không thể tác động đáng kể bây giờ hoặc trong tương lai gần. Nhìn xa hơn vào tương lai, nhiều người, bao gồm cả tôi, đều háo hức về giấc mơ AI xây dựng máy móc thông minh như bạn hoặc tôi. Điều này đôi khi được gọi là trí tuệ nhân tạo tổng quát, hoặc AGE. Tôi nghĩ rằng AGE đã bị thổi phồng quá mức, và chúng ta vẫn còn rất xa so với mục tiêu đó. Tôi không biết liệu nó sẽ mất 50 năm, 500 năm hay lâu hơn để đạt được điều đó, nhưng hầu hết các nhà nghiên cứu AI tin rằng cách tốt nhất để tiến gần hơn đến mục tiêu đó là sử dụng các thuật toán học tập, có thể lấy cảm hứng từ cách hoạt động của não người. Bạn cũng sẽ nghe thêm một chút về cuộc hành trình tìm kiếm AGE này trong khóa học này. Theo một nghiên cứu của McKinsey, AI và Machine Learning được ước tính sẽ tạo ra thêm 13.000 tỷ USD giá trị hàng năm vào năm 2030. Mặc dù Machine Learning đã tạo ra lượng giá trị khổng lồ trong ngành công nghiệp phần mềm, tôi nghĩ rằng còn có giá trị lớn hơn rất nhiều chưa được khai thác trong các ngành công nghiệp ngoài phần mềm, như bán lẻ, du lịch, vận tải, ô tô, vật liệu, sản xuất, và vân vân. Do có nhiều cơ hội chưa được khai thác lớn trong nhiều ngành khác nhau, ngày nay có một nhu cầu lớn chưa được đáp ứng cho bộ kỹ năng này. Đó là lý do tại sao đây là thời điểm tuyệt vời để học về Machine Learning. Nếu bạn thấy các ứng dụng Machine Learning thú vị, tôi hy vọng bạn sẽ tiếp tục cùng tôi trong khóa học này. Tôi gần như có thể đảm bảo rằng bạn sẽ thấy việc nắm vững những kỹ năng này là đáng giá. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ xem xét một định nghĩa chính thức hơn về Machine Learning là gì. Và chúng ta sẽ bắt đầu nói về các loại vấn đề và thuật toán Machine Learning chính. Bạn sẽ nắm bắt một số thuật ngữ chính về Machine Learning và bắt đầu có cái nhìn về các thuật toán khác nhau và khi nào thì mỗi cái có thể phù hợp. Vì vậy, hãy tiếp tục với video tiếp theo.